Thiên Phật tương hảo đương nguyện chúng sanh thành tựu Phật thân chứng vô thượng pháp. An mâu ni mâu ni tam mâu ni. An mâu ni mâu ni tam mâu ni ta và An mâu ni mâu ni tam mâu ni ta và chí tâm đảnh lễ Nam mô Tăng hư giới quá hiện về lai thầm phương chư Phật tôn pháp hiền thánh tăng thượng trụ tam bảo. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Ta Bà Giáo Chủ. Sơ Thích Ca Mâu Ni Phật đương lai hạ sanh. Tôn Phật Đại Trí Văn Thù Sư Lời. Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát Linh Sơn Hội Thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm đảnh lễ Nam mô Tây Phương Cực Lạc Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Đại Bi Quang Thế Âm Bồ Tát Đại Tăng Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Lương vừa bèn chiên đàn không sống pháp giới đạo tràng mười phương hiện thành mấy bao kiên tường chưa phân rõ biến ngọn hướng chí thành pháp thân căn phần tình thánh chứng minh hướng nguyện phượng lành rưới băng. Nam mô hương vân cai Bồ Tát. Nam mô hương vân cai Bồ Tát. Nam mô hương vân cai Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát.
thiên thủ thiên nhãn vô ngại đại bi tâm đà la ni nam mô hằng ra đẳng na đa ra già già nam mô a di đà bà lô yên đế thương bắn ra gia bồ đề tạng đo bà gia ma ha tăng đo bà gia ma ca lô ni ca giang tác bằng ra phật về so đăng na đăng đoà nam mô tăng kiên lần đoài mong ma rì gia bà lô yên đế thân phật ra lăng đa bà nam mô na rơ cẩn trì hệ rì ma ha bằng đa sa mê tác bà a tha đầu vô bằng thế dần đặng ba tấn đa na ma ba già ma văn đắng đồ đặng điện thắng a bà lô hê lô ca đê ca ra đê y hê rê ma bồ đề tác đoà tác ba tác bà ma ra ma ra ma hê ma hê rê đà dần cầu lô cầu lô yên mong đồ lô đồ lô phán xà dạ đê ma ha phán xà dạ đê đà ra đà ra đĩa rì ni thần phân ra ya ya ra ya ra ma ma phật ma ra mùng đế lệ thần na thần na ra sam phật ra xa lời phật xa văn sam phật ra xa ya hô lô hô lô ma ra hô lô hô lô hê rì ta ra tăng rì tất rì tô rô tô rô bồ đề ya bồ đề ya bồ đa ya bồ đa ya di đề rì ya na ra cẩn trì địa rì sanh ni na ba ya ma na ta ba ha tăng đa ya ta ba ha ma ha tăng đa ya ta ba ha tất đà yo nghe thất bàn ra ya ta bà ha na ra cẩn trì ta bà ha ma ha na ra ta bà ha tăng ra tăng a mùng khờ ya ta bà ha ta bà ma ha tăng đa ya ta bà ha ya kiến ra a tăng đa ya ta ba ha ba đà ma yên tất đà ya ta ba ha na ra cận trì bạn đà ra ya ba ha ma ba lời thăng yên ra ya ta ba ha nam mô hằng ra đắng na đa ra ya ya nam mô a rì ya ba lô yên đê thức bằng ra ya ta bằng tất điện đồ mạng đà ra bằng đà ya ta ba ăn tân điện đồ mạng đà ra bằng đà ya ta ba ăn tân điện đồ mạng đà ra bằng đà ya ta ba nam mô a lo na phân tâm Phật nam mô Phật Nam mô
Phật. Nam mô Vô Biên Quang Chiêu Quang Minh Phật. Nam mô Quang Minh Phật. Nam mô Quang Minh Phật. Nam mô Hương Di Lô Phật. Nam mô Hương Di Lô Phật. Nam mô Ly Kinh Bồ Thành Tổ Thắng Phật. Nam mô Ly Kinh Bồ Thành Tổ Thắng Phật. Nam mô Vô Lượng Công Đức Nguyệt Thánh Tổ Phật. Nam mô Vô Lượng Công Đức Nguyện Thánh Tổ Phật. Nam mô Nhân Thiết Công Đức Trang Nghiêm Phật. Nam mô Nhân Thiên Công Đức Trang Nghiêm Phật. Nam mô Bậc Khả Thăng Trạng Phật. Nam mô Bậc Khả Thăng Trạng Phật. Nam mô Tăng Thượng Hộ Quang Minh Phật. Nam mô Tăng Phật. Nam mô Hòa Thắng Vương Phật. Nam mô Hòa Thắng Vương Phật. Nam mô Vô Biên Thành Tổ Hạnh Phật. Nam mô Vô Biên Thành Tổ Hạnh Phật. Nam mô Nhất Thiết Thắng Phật. Nam mô Không Luân Thanh Tịnh Vương Phật. Nam mô Không Luân Thanh Tịnh Vương Phật. Nam mô Vô Lượng Hồng Thinh Phật. Nam mô Vô Lượng
Phật. Nam mô A Ca Quang Minh Phật. Nam mô Đại Sưng Phật. Nam mô Đại Sưng Phật. Nam mô Sưng Thân Phật. Nam mô Bảo Thắng Quang
Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Nguyệt Thắng Phật. Nam mô Phạm Quang Phật. Nam mô Phạm Quang Phật. Nam mô Hành Tịnh Phật. Nam mô Nhất Thiết Thắng Phật. Nam mô Nhân Thiên Thắng Phật. Nam mô Phật. Nam mô Bảo Tát Phật. Nam mô Vô Lượng Tinh Phật. Nam mô Thọ Đề Phật. Nam mô Thọ Đề Phật. Nam mô Phật. Nam mô Nhân Thiên Phật. Nam mô Sư Tử Phật. Nam mô Sư Tử Phật. Nam mô Vô Cấu Minh Phật. Nam mô Vô Cấu Minh Phật. Nam mô Thế Phật. Nam mô Thế Gian Thiên
Nam Mô Hòa Diệu Thượng Quang Minh Thắng Phật. Nam Mô Hòa Diệu Thượng Quang Minh Thắng Phật. Nam Mô Vô Cầu Hương Hòa Thắng Phật. Nam Mô Vô Cầu Hương Hòa Thắng Phật. Nam Mô Phật. Nam Mô Bổn Đồng Phật. Nam Mô Bảo Tràng Phật. Nam Mô Vô Lượng Minh Phật. Nam Mô Vô Lượng Thinh Phật. Nam Mô Diệu Bảo Thinh Phật. Nam Mô Diệu Bảo Thinh Phật. Nam Mô Biển Chiếu Phật. Nam Mô Biển Chiếu Phật. Nam Mô Trí Quang Minh Vương Phật. Nam Mô Trí Quang Minh Vương Phật. Nam Mô Quang Minh Thắng Phật. Nam Mô Ma Ni Quang Minh Thắng Phật. Nam Mô Vô Lượng Hóa Phật. Nam Mô Vô Lượng Hóa Quang Minh Thiện Thắng Tuệ Phật. Nam Mô Lô Xá Na Phật. Nam Mô Trí Tuệ Tự Tại Phật. Nam Mô Trí Tuệ Tự
nhiễm đăng Phật. Nam mô Hòa Nhiễm Đăng Phật. Nam mô Nguyệt Quang Minh Phật. Fun.
nay con và chúng sanh nguyện đều thành tựu Bà tề a di đà tâm đấm bà tề a di đà tề ca la
chỗ Nam Mô Tam Bằng Đà Mô Đa Nam Ma Ba Ra Đề Hà Đà Sa Ta Nam Nam Đáp Điệt Tha Khe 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 thúc bá đề huynh cô di tí mùi
anh hùng chiến sĩ trận vong đồng bào tự nàng thập nhì loại cô hồn. Nguyện chư hương linh trưởng thừa Phật lực nghe kinh kệ, phát bồ đề tâm rộng lớn, dứt sạch nghiệp chướng sâu dày, vạn sanh Tây phương cực lạc. Phổ nguyện âm siêu dương thới hiện hạ thanh, pháp giới chúng sanh tề thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Trời A Tu La và xó thầy đến nghe pháp đó nên chỉ tâm ủng hộ Phật pháp khiến thường còn mỗi vì xuyên tu lời Phật dạy. Bao nhiêu người nghe đến chỗ này hoặc đến đơn liền hoặc hư không ma thường với người đời sanh từ tâm ma ngày đêm từ mình nương pháp ở. Nguyện càng thế giới thượng an ổn, phước trí vô biên lời quần sanh, bao nhiêu tội nghiệp thảy đều trừ, xa lìa các khổ về viên tịch. Thằng dùng giới hướng xóa vong xa, thượng dình định phùng đề dân thân, hoa mẫu bồ đề khẩm tráng nghiêm, tùy theo chỗ thượng an là nam mô tội ta phù chân. Hộ pháp chư tôn Bồ Tát, nam mô tội ta phù chân. Hộ pháp chư tôn Bồ Tát, nam mô tội ta phù chân. Hộ pháp chư tôn Bồ Tát ma ha tát từ quý Phật, xin nguyện chúng sanh thế theo đạo cả pháp lòng vô thường. Từ quý pháp xin nguyện chúng sanh thấu rõ kinh tạng trí tuệ như biển. Từ quê tăng xin nguyện chúng sanh tâm ý hòa hợp mà hơn thầy câu nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều